sẽ chỉ cho các bạn cách ướp thịt xá xíu ha. Là theo cách của mình đó. Thì cái thịt xá xíu mình mua thịt đùi nè, 4 phao. Mà nó có chút mỡ như vậy nè, để khi mình nướng á, rồi cái nó không có khô. Rồi mình sẽ cắt cái này bỏ khi nào mình nướng xong. Thì mình cắt dài dài như vậy nè. Như vậy. Nếu bạn không có thịt đùi thì bạn xài thịt ba rọi cũng được, không sao. Thì 4 phao này mình xài 2 gói bột seasoning này nè, của Thái Lan. Cái hiệu này ha. 2 gói này và 1 hũ Lý Cẩm Ký loại này. Và mình cần tiêu và bột tỏi. Mình cắt 2 cái bịch này mình bỏ vô đây. Ok. Này nè, mình bỏ vô. Đó, mình bỏ vô. Và thêm tiêu vào. Tiêu này mình cho bao nhiêu của mình tùy theo mình thích nha. Nhưng mình nghĩ theo một cái muỗng cà phê tiêu là ok. Và cỡ 2 muỗng bột tỏi. 2 muỗng cà phê bột tỏi. Đó, mình trộn đều tất cả các gia vị này lại với nhau. Khi bạn trộn đều thì nó sẽ ra như thế này. Bây giờ mình sẽ cho thịt vào mình ướp ha. Đó, mình sẽ làm như vậy nè. Ướp là nó sẽ giống như vậy. Thì mình để cái thịt này cỡ từ, mình muốn ăn liền á thì phải at least từ 4 tới 6 tiếng nó thấm thì mình nướng ăn được. Còn bây giờ nếu mà mình để như vậy rồi á thì bạn có thể bỏ vô từng bao và cất liền vô tủ lạnh cũng được, không có cần phải đợi nó thấm. 4 phao thì mình làm được 4 bao như thế này nè, mình bỏ vô liền luôn. Thì một cái bao này á mình để lại từ 2 tới 4 tiếng để mà mình ăn buổi trưa, ăn bánh mì. Còn 3 cái này mình bỏ vô liền double như thế này, mình làm ướp liền, bỏ vô bao liền và mình bỏ lên ngăn đá. Khi nào mình ăn mình lấy xuống, nó vẫn y thinh, rất là ngon. Ok. Sau 4 tiếng mình ướp á thì mình lấy ra, mình bỏ vô cái lò New Wave, mình lật ngược xuống và mình nướng lần đầu tiên là 10 phút. Cái này là 10 phút mình đã nướng rồi nè. Bây giờ mình lật ngược mặt rồi và mình nướng thêm 10 phút nữa. Và sau 10 phút nó sẽ như vậy là mình có được 20 phút, mỗi bên 10 phút thì bạn lật nó lại. Bạn lật rồi và bạn cho thêm cỡ 6 phút nữa là thịt nó đã chín. Tổng cộng là 26 phút. Ok. Sau khi mình nướng 26 phút thì nó đã chín rồi. Bây giờ là thấy nó ra màu rất là đẹp phải không? Đó, mình nướng xong rồi nó ra rất là ngon, bạn thử đi. Dĩa xá xíu mình đã xắt ra và giờ đã hoàn thành. Chúc các bạn xem vui vẻ. Nhớ share, like để nhận những video kế tiếp. Cảm ơn các bạn.